Ok, chào các bạn nhé. Thì chúng ta hôm nay sẽ cùng nhau làm cái nhiệm vụ an ủi vong linh, đưa tiễn về trời cao. Mình cũng không nghĩ là mình làm cái này sẽ có nhiều người ủng hộ hay là xem đâu. Nhưng mà mình thấy cái cốt truyện này mình nghĩ là mình cần lưu lại những cái khoảnh khắc mình làm cốt truyện này. Về sau mình xem lại sẽ có thể thấy cái phần nào nó vui vẻ. Thì mình cũng vẫn quay video đây, đăng lên thì cho bạn nào cũng có đam mê thích chơi cốt truyện cùng chia sẻ với mình, và mình cũng chia sẻ với mọi người thông tin về cốt truyện. Ok, thì cái cốt truyện này hầu như ai cũng có rồi, mọi người thế mà vào làm thôi. Còn mình thì mình thích quay lại như này để mình có thể xem cái quá trình chơi cốt truyện mình đần như nào. Tại vì game này nó chọn, các bạn có thể thấy từ cái nhiệm vụ Kapka đây, các bạn chọn không đồng ý giúp Kapka là các bạn hết sạch, không làm được cái gì nhiệm vụ nữa rồi. Cho nên mình nghĩ là cái phần nhiệm vụ này mình cần phải chọn lựa thật kỹ, nó không như bên Genshin Impact. Tất nhiên rồi, chúng tôi vào gặp General chứ, chúng tôi vào gặp tướng quân. Hay để mình cầm main cho nó chuẩn hợp lệ đạo lý, hợp tình hợp lý. Can you wait a little moment? The Master Diviner will be here soon. Đã luôn biến hình thành dạng hình thường rồi mọi người này. Before meeting you, I don't think I can ever get used to this. Fuxuan, ngon. Smol Fuxuan. Ui, smol thật. Ông nào biết Fuxuan bao tuổi không? It's a pleasure to see you all here today. Collating casualties and losses. Dispatching forces to round up the remnants of the disciples. Submitting battle reports to the six charioteers. Vậy Phú Xuân vẫn đang nhắm đến cái vị trí của tướng quân à? Vẫn nhắm bên vị trí tướng quân Phú Xuân. Tham lam nha. Nhưng cô rất tận hưởng phải không? Tôi có thể sẵn sàng với cô. Generalship is no trifling matter. It is a duty one must bear. Nó sẽ cố gắng làm tròn trách nhiệm. I think she actually really enjoys it. Đang rất tận hưởng vị trí tướng quân. Master Diviner, have you summoned us here just to sigh and complain? Of course not. On the contrary. Tạm thời đảm nhiệm chức vụ tướng quân này. Đây gọi là tướng quân tạm thời Phú Xuân. Acting general of the Lawfu. Now that things have drawn to a conclusion, it is time to reward you. Đền đáp các vị rồi. Ooh, all those benefits that the general promised. They're finally here. Yippee! Nghe như kiểu Mark 7 giống như Paimon đi. Kiểu thấy mấy cái phần quà, phần thưởng các thứ là hơi bị háo hức luôn. Yes. The Astral Express has braved great evil for the Lawfu. Your devotion is evident. After discussions with the six sự đại ngộ này, kiểu lễ tiết liên minh. Lần này là đưa Fantelia về trời cao. Express, I would like to thank you. Wow, nothing tangible then? But at least it sounds pretty. Now that things have been expressed, I still have something to discuss with you. Đừng bảo là lại có đang cất tinh gun ở gần đây nhá. Không biết tinh gun sau cái trận đấy là nó sẽ nhìn hình dạng như nào. Đội tàu Express chỉ có mỗi Himeko ở đây thôi, mà Himeko ra tặng. Đội tàu Acha. Seriously? Thanking us like that and then immediately sending us on another mission? It's not a mission. The Stellaron crisis, the disciples of Sanctus Medicus rebellion, the Arbor's resurrection. Not to mention the Antimatter Legion, it's just that, having been in the middle of everything, I'm struggling to keep an accurate perspective. I would appreciate if you could go through it all with me, so that I can reacquaint myself with a finer detail. So... Trước tiên hãy nói về Fantelia, nói về thợ săn Stellaron, nói về bí truyền dược vương. Mình thì cũng đang hơi tò mò về Fantelia. Fantelia thì cũng không rõ tình hình như nào. Mình muốn tìm hiểu rõ về Fantelia và cũng như là vị trí của tinh gun hiện tại đang ở đâu. It appears that Fantelia was the mastermind behind it all. The Xianzhou warred with the Antimatter League. Few could have foreseen the insidious tactics employed in the execution of their assaults. The Lord Ravager slithered in unnoticed, plotting and machinating, kích động cuộc phản loạn. surreptitiously bestowed us. The present danger posed by the Legion clearly demands a reevaluation. Nói về bí, nói về thợ săn Starrail đi. Stellaron hunters,
We know just as little. But in the matrix of prescience, Lô I lệ saw a của số prophecy phận that Elio. Kafka received from Destiny's slave. Based on what Kafka knows, and despite everything being under the control of Elio, that prophecy is indeed the most beneficial future for the Lawfu. The Stellaron hunters walked right into our trap, and even gifted Hay allies đấy. in the Thế form tóm of lại thượng sang yourselves. Starrail là bên tốt hay bên xấu nhỉ? Xianzhou. Mình vẫn chưa hiểu được cái này. That might Nhưng mà sound biết chắc là đội self-interested, tàu Acha sẽ làm but I bên tốt rồi. hope now that the future has come true, the Xianzhou has discovered the Legion's intentions. And with Ok, bí truyền dược vương thì chẳng cần gì phải nói rồi. Mấy cái thằng cứ đánh phát là lại hồi sinh, rất là ngứa mắt đấy. that we may. For example, how was the Stellaron brought onto the Xianzhou? And who sent it onto Scale Gorge Waterscape? I'm submitting my report to the Alliance, and I've already got a plan in mind. All of you will feature in the report. But for the sake of Jingyuan, anything related to Xianzhou internal affairs will have names redacted. I hope you can forgive me. Nội vụ Xianzhou tôi chỉ giấu tên của các vị đi. I was about to make the same request, Master Diviner. Since the Arbor's resurrection, I'm sure the Alliance will be poring over every detail of the report. I fear that if the Astral Express... Jingyuan has committed quite a few violations this time around, and I'll have to deal with them one by one. Before you leave, please make time to recuperate. If you pass through Starskiff Haven... Ngon, là đồ của tinh gun để lại. Lỏ nha. Đồ của tinh gun để lại, thế tinh gun đang ở đâu? It was all so chaotic. When Fantasia took form, Cơ thể của tinh gun dường như đã bốc hơi cao không ạ? Lỏ thế. The Cloud Knights were only able to Ôi. find her fan. She took it with her everywhere. It's currently unclear if Ting Yun was a puppet manipulated by Fantasia, or if some form Ôi, of deception vậy là was tinh used to gun niệm create rồi cao không ạ? vision. Tôi đoán không nhầm là I'm vậy. already prepared for the worst. Considering how the Legion Đấy không, nhưng mà nó vẫn là I thì fear the fate of the tiếp Skyfaring độ Commission xứ and sở Ambassador bách may be a trên bách bleak đó one. là lành ít giữ nhiều, là tinh gun đấy, lành ít giữ nhiều. Tuy nhiên lành ít giữ nhiều đây kiểu 1% trên 100% ấy, nhưng mà cái 1% ở trong mấy cái game này hay là mấy cái cốt truyện này ý như rằng là vẫn có khả năng sống. As for how matters are handled with regards to Ting Yun, Đồng bào I khối believe đi it's của best cô ấy quyết left định. to her Foxian ken. I understand. Leave it with us. Thank you, Mr. Yang. Mr. Yang. Now, let me take No, a look that- at my remaining. It's getting late. If you need me, If you need me. Ôi vãi, quạt cá chép của tinh gun. Chán thế. Things have come to a close. The Master Diviner asked us to pass... Ê, thế main của mình là vận mệnh hòa hợp à? Hay vận mệnh gì nhỉ? Lần này mình chưa thấy main nhận được sức mạnh. Đến Tư Thần Cung đưa cho du công vật ủy thác, được chọn lên kế hoạch sau này bàn bạc với bạn đồng hành. Ê, 2 cái nhiệm vụ cần làm à? Mark 7 này. Oh, well, we had a lot of stumbles along the way, but we still managed to kick butt and save the... Có lẽ đây là vận mệnh chúng ta. You don't sound very happy. It may seem like the Stellaron hunters are controlling everything. Since showing up, we've saved a lot of people and averted disaster for the whole... Tiếp theo có dự định gì không? Actually, I was wondering if Diviner Fu could do me a favor. The Matrix of Prescience has amazing powers and can iterate and reiterate Kafka's past. Bổn cô nương So it got... thông minh đấy. Yup. When you're free, let's head over to... Đây cơ mà. How am I gonna break this to... Tôi chết rồi. Nói chuyện với chú How am Quang I Giang gonna là break rồi. this to... Quang Giang không cho nói chuyện nữa rồi. Here's hoping that... Mark 7 cũng xong rồi. Thôi, đi đưa vật tư đi các bạn ạ. Trung tâm thuyền biển sao? Chúng ta cùng đến gặp Du Công nào. Du Công là người cầm giữ cái chức quyền gì đó, mình cũng chả nhớ được. Fancy a coffee? Không, đừng coffee xin đấy.
Nghe mọi người chê trong game thì bắt đầu chê cà phê của Himeko của lọ. Ok, chúng ta tiếp tục đến vị trí của Du Công đại nhân. Con gái nó đây à? À không phải. I see. Please extend my I will. Our condolences, Hellmaster. Tổng đà lén đau thương. You have guests. I shall take my leave. Nhìn giống Silly phết. On behalf of the Skyfaring Commission, Madam Yukong must have heard about Miss Tingyun. Tình Yun. yes, I have heard. Seeing 4 4 người đi, leave, 3 yet người only trở 3 về. return, was enough for me to know that fuxuan's report was indeed correct. Đây sẽ là món đồ của Tinh Gun để lại. Đỡ lát tật món đồ. I still can't believe it. The whole report reads like a bad joke. Bad joke. The Antimatter Legion on the Xianzhou, and Ting Yun, a Lord Ravager. Thực tế thì Tinh Look Gun at làm gì someone who đâu phải spent là over 30 ấy là- years working alongside Chắc bị me at thao the túng không Skyfaring cũng lên. Commission turned out to be nothing more than a monster in disguise. What happened? Madam Yukong. I'm sorry. I understand. Tất nhiên It's rồi, just mất hard for đi me to Tinh Gun accept. chắc chắn là khá là buồn. Thank you for bringing Ting Yun's belongings back to the Palace of Astrum. The Stellaron crisis has My God, cost us cả. too many comrades. Ồ, hình như Tinh Gun cũng là Brothers, con của con sisters. Fox và của Du Công này đúng không? Children, I'd like to invite all of you as witnesses to this war to a soul-soothing ceremony hosted by the Skyfaring Commission. Will you consider? Bây giờ Du Công mà trở thành nhân vật lim nữa rồi thì có mà không bao giờ dồn ra nữa thì nó lại lỏ đấy. À đâu? Tinh Gun nhờ hỏi Du Công. A soul-soothing ceremony? To put it into short life terms, a funeral. Ordinarily, the Ten Lords Commission guides people to the Hall of Karma before any symptoms of Mara are detected. Given our limited lifespans, the countless Cloud Knights lost their lives. All of these sudden deaths and unfulfilled by combining Skyfaring Commission technology with Ôi mình Foxian đọc chả nhiều đâu. ceremony. Đặt di vật của người We đã mất honor lên thuyền those who sao, have passed on. sau đó đưa ra ngoài Xianzhou, We place items bước of the vào dead hành onto tinh của star đời nọ, skiffs cuối and cùng send them vào out. sáng. It's not just to comfort the dead, Đây không phải an ủi Souls người đã who can mất, never talk an ủi with us những linh hồn again. không thể nói chuyện với but chúng also ta to nữa, comfort their mà là an surviving ủi người relatives. thân, bạn bè của họ. It's also my way of saying farewell to Ting Yun. Farewell Tinh Yun. I'm selfish. Vãi trưởng. She may not have died a Cloud Knight, but she's still one of us. I'd Có like vẻ to Ting hold Yun this này ceremony as a đi way thật of cũng nên. distancing the memory of Ting Yun from the Lord Ravager who tarnished her identity. Chúa tể diệt chủng. Không khéo đến lúc mà đang chuẩn bị làm lễ, Tinh Yun đẩy cái xe lăn đi ra đấy. I can still hardly believe it. I'll use my own method. I'd like to ask you all to witness this. Chúng tôi có thể làm gì? Chúng tôi sẽ làm ra nghi lễ. I've instructed Yen Ming to sort through Ting Yun's Em belongings. Leave this to us. We'll take care of it as per your wishes. Once again, my thanks to all of you. I've asked the judges of the... Ok. Còn lại chúng ta sẽ tham gia cái sự kiện này để tiễn biệt, tạm biệt Tinh Yun. You always did say that I like to gossip, and here I am rambling on, proving you right again. If only you were here to cut me off. Vậy thì đừng nói nữa, hỏi chấm. Oh, it's you. Lại là tổng đà phá For a hủy moment, đi. I thought she'd return. Có vẻ là Did the Helm Master send you over? mọi chuyện có vẻ đang khá buồn We're vì here Tinh to Yun không help còn. sort out Miss Ting Yun's things. Madam Yukong wants to use some of them for her soul-soothing ceremony. Well, I've managed to get through pretty much everything.
It's all in this box. Please, take your time. Trong này có gì? Okay, let's see what there is. An amicassator Con seal, dấu tiếp a độ small sứ, một box, chiếc hộp nhỏ, một con dao, một cây cung và một đồ gói a rất kỹ. Đây là bow. gì? Looks like some kind of Ê? antique. But who'd want to hold on to something like this? Đây là một con cáo cầm một cái đồng tiền vàng à? Oh, Ting Yun explained that one to me. It's a folk statuette from Fuxuan Siêu antiquity. tài. They say it can bring wealth if placed correctly. There's also a note in the Anh package. Gia Minh chiêu tài This tiền is bạc, for you, may Mr. mắn thuận Yan lợi. Ming. Wishing you fortune and success in every endeavor. Ồ, Yan Ming, it seems like this is... I remember asking her for one at the time. This is unexpected. I only rồi. mentioned it in passing. người but sống đã she không còn này, remembered. còn nhận được ra cái quà lúc người sống không còn này, chắc chắn là sẽ buồn rồi. Ting Yun and I were from different Ôi, guilds. lỏ We quá. were competitors. Nhưng mà không sao Also, các bạn ạ, chúng ta vẫn có tinh gun. When we used to trade in Với other bạn nào mà lands, đã we chơi would từ bring đầu back game đến bây giờ thì chắc chắn là sẽ có tinh gun trong tay distribute rồi. them among friends and other Không thể nào mà people. không có được. Có bạn còn có cả C6, Custom. mong nó tinh gun không ám nữa. À không phải C6 mà là E6 chứ. Trời The ơi, rồi. rivalry between us and the Whistling Flames to be the Skyfaring Commission's top guild was always fierce. Hả? We would give Kẹo each other all vào sẽ kinds mọc lông of chân. bizarre oddities. I was completely unprepared for this. I never thought Ting Yun would leave something behind. If I don't return a gift, I'll lose our little duel. But what could I possibly gift her back? Chị đã lên tặng món quà gì đây? Buồn thế. Besides the seal, the knife, and the bow, none of this seems like something Miss Ting Yun would have kept. I thought she was more about jewelry. Could there be other things similar to what Yan Ming got? Chúng tôi muốn xem lại chiếc cung đó. Tôi hiểu rồi, chúng ta xuất phát đi. Hả? Mình nói thật mình còn không hiểu gì luôn ý. Thôi, để mà cho nó trải nghiệm đúng cốt truyện, mình xem từ cái một. Nothing else. It looks like there's something printed on the bottom of the Bất dạ box. hầu. The Sleepless Earl. Bất dạ hầu là gì? I can't cook to save my Tôi life. không biết nấu ăn, But nhưng one hiện thing giờ I'm cô giáo đã sure biết of, rồi. I've never seen Miss Ting Yun use anything like that to defend herself. There's an ad in the knife case. Spices Supreme. Phố Kim Nhân. This bow. It's a good bow. It couldn't be meant for me. Could Thôi it? nào. Mark 7 dùng cung thật, đúng. Alright, just kidding. Do you know where we're supposed to take these? Vai, mình đi shipper rồi. Ảo ma Canada thế. Đầu tiên là chọn cho mẹ mình à? Không, nhưng mà du công đâu, vừa nãy thấy du công đứng đây mà, đưa cho du công cái cung luôn. Forget that. Chúng ta đến trường Lạc Thiên à? Ok. Cái rồi các bạn ạ. Fancy a coffee? The Wafu is famous for its mung bean soda. You've got to give it a try. Okay. How's it going? Did you take some time off? See any more of this? Isn't that the place on Aurum Alley over in Exalt? It's the main commercials. Tourists fresh whenever I'm tired. Đi theo kinh que nào. Ô, mới à? Hình như map mới đi phải. Đây là map mới phố Kim Nhân. Ủa sao mở hết di chuyển rồi nhỉ? Map mới đúng không? 7 dương này nhưng mà không có lợn không gian. Ui vắng thế. Spices Supreme. Check out that sign. Hear it? Honored guests, welcome to our humble... Oh, something from Miss... Oh, what a precious person Yo. she is.
A sweet thing like her gifting me. When she first ate here, I told her my motto: you can't better your own food unless you taste it. She was captivated. She pestered me about dish after dish. At the end, she mentioned she wanted to get me a Bảo gift. kiếm anh hùng đầu bếp giỏi thì So phải có she dao tốt. probably came across some rare mineral and forged it by hand. Miss Tingyun is too kind. Oh, I heard the trade port is open again for business. Đúng vậy. Miss Tingyun couldn't tear herself. Really? Thank you. Dạ. Oh, speaking of which, it was our chili beef offal stew that first attracted Miss Tingyun to our restaurant. Ý ra món này của Trung Quốc rồi. Sumptuous, and guaranteed to get the mouth water. Bò dầu ớt cái gì chứ? Nội tạng bò dầu ớt. Thật kìa. Ok, chúng ta đến vị trí tiếp theo thôi. An ủi vong linh tiến về lỏ quá. Fancy a coffee? The Sleepless Earl. Was that the name of that tea house at the port when we first got into town? Mem Minh này. Welcome to the Sleepless Earl. I'm the owner here. The name's Ming Ming. How many of you are there? Which tea would you like today? Chúng tôi đến đây để thay mặt Tinh Gun tặng quà. This is the tea Miss Tingyun promised to get for Tinh me. Gun đi đâu cũng hứa nhỉ. She really went to another Có world vẻ for là me. ai tặng quà hay sao? When I took over this tea house from my parents, I thought I'd famous brews like Whale Tide Spring or Vegetations in the Alchemy Cauldron. Miss Tingyun came to the tea house one day and heard about my troubles. She said she could find me a brand. I just thought she was trying to cheer me up. I never... Tao rồi cô ấy phải đi xa. Yes. Now that the crisis has been averted and the ports are resuming operations. Oh, Đi really? sang thế giới khác. Đúng thế giới khác thật. Eo ơi lò. Tổng anh cái nhiệm vụ này nó chỉ là đi ship. Mình là Based on shipper her thôi. suggestion, I improved the Whale Yeah, Tide Spring, shipper. Emerald Cuối cùng Hills, có gặp and lại Tinh Gun hay Dondu không thì strains không biết. to make a new variety with a sweet, long-lasting taste. Chào I Tinh called Gun it, nữa. seeing as she can't enjoy it right. About that bow, I think Thật đấy. I know who Miss Tingyun intended to gift it to. Chắc chắn rồi. Chúng ta sẽ đưa cho du công. Không thể sai đều được. Cái bow này chỉ có thể tặng du công thôi. Đây là cảng thuyền sao này. Bến thuyền sao, bến cảng sao xoáy. Mình cũng không biết tên chuẩn chính xác luôn. What brings you here? Sao các vị đến đây? Chúng tôi đến gửi quà của tiểu thư Tinh Gun. Với cả Fox on the bow. This bow. Did Tingyun pick it out for me? Các bạn để ý She ulti của understood con my cáo pain. này nó bảo là Fox on the bow đúng It's a không? shame I can no longer do anything for her. 30 years ago, I fought in a 30 năm trước. terrible war. My comrade and I set sail together, but only I returned. The scars of that war never truly healed. I felt tired of void. Despite rising to helm Du công to master, thế nhỉ? my military to của tốt career bụng. hadn't prepared me for the type of Người tốt đấy các meticulous bạn. planning work now confronting me. Tingyun, on the other hand, was a born merchant, always discussing Thương nhân bẩm business sinh. matters with me and offering up advice. She never fought alongside me on the battlefield, but in her own way, she became a comrade in arms. Without the help of Tingyun and the Ây da. guild, the Law Fu would not have been able to recover in the Bây giờ mới space biết of Tinh Gun just góp 30 phần nào short để mà cải years. thiện cái lô phu đấy. Mình cũng không thể nghĩ là Tinh Gun tay to thế đâu. I used to think that the Xianzhou had changed with the times. Geniuses like Tingyun were the future for Chỉ the biết sông pha Skyfaring máu lửa nói Commission's thế. next generation. Tổng đà du They would công bring này prosperity to the lỏ Law quá. Fu. Nhưng mà tổng đà du công như cũng I già was rồi. wrong. Only when the last minions of the Antimatter Legion are wiped out. The star skiff is ready for the ceremony now. Chỉ vật của Tinh Gun. Wait! Wait for me!
Miss Ting Yun prepared a gift for me. As a fellow ambassador, I cannot fail to honor our custom. Thôi, tình hình này là Tigun không đi xe lam ra được rồi. Yan Ming, what is it? I've brought a paper kite. I know it may seem simple compared to the precious items that Ting Yun gifted others in the past, but I heard that Fuxians have a tradition where paper kites are used to comfort the souls of pilots who can no longer take to the skies. Ting Yun and I were never pilots in Đã the ở trên cả bầu strictest trời sense có nghĩa of the là word, đi but we gọi là spent phi công cùng nhau à? much of our lives Cùng nhau ngồi trên một chiếc among thuyền the sao, bởi vì thuyền stars. sao nó sẽ có hai người lái, một người lái và một người điều khiển súng hay sao ấy. For her to be able to take wing once again Cô ấy chắc chắn sẽ rất would make her very happy. Câu chuyện này nhanh nha. Xong. Ủa, chưa xong à? Điều tra. Out of all this stuff we've got, Điều giấy an ủi. Chúng ta đặt món nào lên trên sao? Con dấu tiếp độ sứ, món trà, món ăn. Con This diều giấy đi. time we needn't compete. this is a gift from Miss Yen Sui on This is Đặt the hết tea những that cái gì nữa? Thank you for everything. The Cái này cho tự đặt thôi. Skyfaring Commission shall never forget you. It is time for the soul. Rồi, cho bay đi nào. Sao lại không bay nhỉ? Không hư đà. Fancy a coffee? Ấy, Lưu Công đứng đây rồi. Ồ. Sao nhiều thuyền sao vậy? Tưởng mô tối. À, 1, 2, 3, 4, 5. General. Trong mặt tình khu. Trong mặt Lưu Công buồn kìa. Buồn nhiều lắm. Chắc cái tàu của Tình Gu chỉ là một trong số đấy thôi. General, the ceremony is finished. You should take a rest. Not yet. I have things out. My apologies, I couldn't get to you any sooner. Yan Qing made sure that I was fully Phải bắt tôi làm nghỉ ạ. Before you leave the Law Fu, there are two... two gifts? Has his conscience finally gotten the better of him? Is he... Nếu con thích sao cả? Chắc không phải. Sự thật muốn tặng cho chúng tôi đó chứ. Please, let us reconvene at the... Nào chúng ta đến phủ thần sách thôi. Kiếm đơn một tí thôi nhỉ. Xem không biết là lần này tặng 1 triệu ngọc ánh sao chứ còn gì nữa. Không khéo tôi còn không biết cái ngọc ánh sao là gì luôn. Chỉ có người chơi mình mới biết được có ngọc ánh sao rồi. What is your purpose for... Ở team General. Rồi đan hơn. Ôi sao lại để dạng bình thường? Present company has gathered to reiterate the Sien. I am sure Lady Fu has given voice to this already, but the Law Fu is greatly indebted to you. Therefore, một bàn tính on ngọc. behalf of the Law Fu Bàn Cloud tính ngọc Knights, là gì nhỉ? I hereby present you with a jade abacus, a symbol. Nhà quản lưu niệm sao? Đấy mình phải hỏi cái câu trên, bởi vì mình cũng đang không biết câu trên là gì. Could indeed be considered a souvenir of a certain variety, but not one you could find in a gift store back when the alliance was first established, all those thousands of years ago. The Xianzhou ship swore an oath. The same is true of this jade abacus. It is a record of the Law Fu Cloud liên kết Knight's khi nắm promise chặt to nó the crew sẽ of the gửi Astral tin Express. sang bàn tính ngọc. It is also a beacon. Cùng một cặp trong tay tôi. No matter how Bất luận ngân hà astronomically bao xa distant là you xa xôi are, đó. the Law Fu Cloud da. Knights will always come to the aid Ngon of đấy. the crew. Không khéo nắm chặt quá thì lại General xuất hiện. General Wow, gánh tem. now that's what I call a... Of course, I trust that such an important article will not be used for trivial or inappropriate circumstances. Yep, got it. Say no more. Sure Có vẻ thing. sợ Mark với cả mên nghịch.
of Don Fong have had far-reaching implications. Such as George Waterscape will not be much moved by. I can't guarantee your freedom to come and go as you please. I cannot guarantee. I understand. Lại không thể đảm bảo cho ẩm nguyệt mạnh vãi chướng nữa, không cần phải đảm bảo an toàn cho ẩm nguyệt. This issuing of gifts brings with it a sense of relief. Even my wound is feeling much improved. The occasion, the Express and its passengers have a long voyage ahead. Ngon, cáo từ rồi. Oh. Rồi, họp tàu nhỉ. Được chọn trước khi quay lại đội tàu, nó là tạm biệt với người đã kết giao trên Xianzhou. Himiko messaged me. The Express detected the Jade Gates reopening. She was also asking after you, Dan Heng. She must have been worried. Himiko must be eager to hear about what we've been up to on this. Hang on. Oh, how could I forget? We should bring something. Những người quen biết trong hành trình à? Biết đâu mình sẽ gặp fuxuan. Oh yeah. Đó thành nhiệm vụ. Chắc là mình sẽ đi vào đây à? Từ thần cung sao? Mình muốn hỏi xem về Fancy a coffee? chắc tìm nốt cái nhà chiếm tinh rồi tôi quay về tàu thôi. Báo cáo với Himeko là chắc là phần sau sẽ phải ra câu chuyện. Ok. Nhà chiếm tinh ở đâu? Dem. Nhà chiếm tinh đâu? Thôi không thấy rồi, đi về tàu để cho nó lẹ. Mình nghĩ là đi về tàu. Rồi, ở đây du công là đường đây thật này. Are you off then? The Xianzhou law. If you require resupply. Nhà chiếm tinh thì hay đứng ở chỗ nào nhỉ? Trường Lạc Thiên à? Không đúng lắm. Phố Quy Nhiên không phải. Lạc thế, sở thiên tượng. Kéo sở thiên tượng to lắm, làm sao mà tìm được fuxuan nhỉ? Đây là gì đây? Bức thư của phụ xa lạ, sở công nghiệp, sở Lam Đình. Wow, thôi. Thôi bỏ, về gặp Himeko cho nó lành. Máy tôi lag quá không? Rồi, máy tôi nó không chịu được rồi. Cái này chắc phải bỏ đi thôi, mình không thể làm được cái như này. There's a dreamlike quality to watching these star skiffs depart through the Jade Gate. From a universal perspective, there is little difference between the lives of long and short-lived species. The trans... Thực ra đột nhiên văn vẻ vậy. You're back. Himiko and I were just discussing our trip. This little excursion has reached its conclusion. Next time, I think I should be the one trailblazing with you guys. Giúp tôi tìm ký ức. The Express's records show that Penacony was a prison planet used by the IPC to exile criminals. However, following a stellaron burst, the planet fell into the arms of Shipe. They say it's been transformed into a prosperous and the family is throwing a banquet there, and they sent invitations out to the Express. I was curious about the state of the planet, so I accepted. When the conductor is ready, we can set off for the... Oh, ngon. All who enter here are either jailers or prisoners. Which are you? Neither. I'm merely a lost traveler. What a spectacle. The Stellaron, the Ambrosial Arbor, the disciples of Sanctus Medicus, the Lord Ravager. A series of threats that almost succeeded in diverting attention away from the crucial question. They who brought the Stellaron onto the Xianzhou
What was their motive? Will you surrender, or do you require encouragement? Abomination of Yaoshi. General, my power does indeed stem from the abundance. But I'm the same as you. We are both enemies of Yaoshi. That's right, Jingyuan. Stay out of our way. The revival of the Arbor is an omen. It's time for the Xianzhou to choose its next path. The Rainbow Arbiter, the Plague's author, the Ruin author. This is a chess game between eons. If you don't stand with the winners, you stand to lose. And this time, we will put the abundance in their grave.